Bài thơ Chân Quê của Nguyễn Bính được sáng tác năm 1936 với giọng đọc của Hương Cao. Hôm qua em đi tỉnh về, đợi em ở mãi con đê đầu làng. Khăn nhung quần lĩnh rộn ràng, áo cài khuy bấm em làm khổ tôi. Nào đâu cái yếm lụa sồi, cái dây lưng đũi nhuộm hồi sang xuân. Nào đâu cái áo tứ thân, cái khăn mỏ quả, cái quần nái đen. Nói ra sợ mất lòng em, phan em hãy giữ nguyên quê mùa. Như hôm em đi lễ chùa, cứ ăn mặc thế cho vừa lòng anh. Hoa chanh nở giữa vườn chanh, thầy u mình với chúng mình chân quê. Hôm qua em đi tỉnh về, hương đồng gió nội bay đi ít nhiều.